Thế anh chào các bạn, tới với channel của mình là Vinh Mặc Áp và hôm nay chúng ta sẽ chơi Pokémon Đại Chiến tập 2, ok. Và mình không hiểu sai nhá, chuyện rất là kỳ lạ. Tự nhiên mình đang quay mà tại sao đang nghĩ cái tập đấy là tập dòng lửa tiến hóa, nhưng mà mình ấy không biết vì sao ấy, cái đấy nó vẫn mình dừng nên là thôi chờ rồi. Hôm nay mình chỉ đánh chơi quay các bạn ơi. Hiện tại mình quay Hải Dương về là để tôi sẵn đây, ok. Nếu các bạn thích series hãy để lại một like, một subscribe và ngoài ra hãy chia sẻ video cho mình để mình có động lực làm tiếp video hay hơn, ok. Rút kinh nghiệm mà đéo tiếng nữa. Đây dòng lửa ấy, ghê, quá ghê. Mình nhớ rằng là cuối cuối bà làm đi, bà làm nhẹ, ok. Thắng thì thắng, thua là thôi. Thắng là sướng, ba tư nó hơn mình cắt. Vâng, vâng, vâng. Vâng. Trời ơi, giật đau phết, nhà đau, úi giời, giật phun, holy shit, chém, thôi xong, úi giời ơi, không đau, cũng có cả, chém không, thế không, cho mày thế này, tới đi, chém lên, sập ít à, dòng lửa này, đau phết, holy shit, rất này rồi, ba đấu một, thôi xong gọi cho chết rồi, một thì chết luôn. Win, ok, win. Ok, đánh thắng à. Mình hơi bị mạnh nha, đừng coi thường nha, tôi ta cùi mà coi thường à. Ok, ê các bạn, what the fuck. Lắc vậy. Này. Đây, mình sẽ đầu cái này. Lên thôi.
Mong là không cho kêu mình chết. Thôi. Phút nữa. Holy shit. Hóa trong này con này giặt cho một em. Rồi sao còn bị ố vậy? Dắt một em. Chết chết này. Yeah. Thích nhờn không? Yeah. Đánh có ai đâu. Đánh có ai đâu. Yeah. Ok, I win. Chắc các bạn tại máy mình nó tiếng nhỏ quá. Ok, nên là bật to hết cỡ lên. Ok, to hết cỡ lên. Vòng đầu mình sẽ làm cái này. Đấy à. Kệ luôn. Mình kệ luôn. Kể chưa đủ công cũng kệ luôn. Đồ xong. Đồ xong. Phát thật. Biến anh. Giật chết luôn. Cho này ngủ rồi. Ngủ đi. Phát. Giật. Giật không chết. Ngủ đi mày. Sao không ngủ? Fuck. Cái đó. Giật. Ok. Thôi xác định rồi. Quả xác định rồi. Xác định. Lúc này xác định rồi anh ơi. Xác định rồi. Phải xác định luôn. Thì các bạn hãy ủng hộ cái series này thì mình hãy làm nhiều video hơn. Ok, chúc các bạn một ngày Tết vui vẻ, bình an, vô sự. Okay. Bây giờ mình tập trung này. Đến lượt con này tiến hóa này. 6 à. 34. Mình cố lên level. 6 à. Em vào Pokemon không có gì không nha. Vâng, đều có gì. Điếu có gì hay ho thề luôn các bạn. 6 vé rồi à. Nhưng mà điếu biết làm gì. Chiến 3. Báo A đi. Mình cho các bạn xem sức mạnh của mình. Rồi sao? Ôi vãi. Mày chết. Nôn. Thôi sao mà. Không xong kiểu gì cũng xong. Ôi vãi. Tưởng xong
xong rồi chứ. Đâu chưa xong. Giờ này ôi đầu đi. Chết này. Chết này. Rồi chủ ra rồi. Rồi chủ ra rồi là sao? What the fuck? What the fuck? What the... No. Bội vãi. Bội luôn thật luôn. Chưa chết cứng đâu vậy. Thế vô liệt. Thôi xong rồi. Vãi. Quả này căng nhá, quả này căng nhá. Ai một cái bạn với mình thì hai cái bạn chơi xe vào năm mấy nhỉ, năm mấy con mẹ rồi. Cái đi. Lên level đi. Thôi cho mình sẽ dừng ở đây để có Patricia hãy để lại một like, một subscribe và ngoài ra chia sẻ video cho mình để mình có động lực làm tiếp video hay hơn. Ok, bye bye. What the fuck? Hey man.